hạt này trồng, cái hạt gấc này trồng sang năm lại có quả này. Trồng thế trồng rồi trồng dạ này. Phá này.
không quay không được. Nó vào nhà hết này, cả con này. Chắc là sắp chín cạn nước này nữa. Đi quay gà con vào vườn, làm xong là đi chợ bán này. Quay bên ngoài rồi bên trong ấy nó vào. Cái không làm được. chục cái. Đoạn. Con gạo làm sao mà được á, chúng mày á.
đòn bé mình nó vào đúng không? Mày nhá, mày cứ vào nhá, lão nhất là mày đấy, suốt ngày luôn ở trong đây đấy. Dạ. Con này, còn một con nhé. Ai hả? Dài nhá, không vào nhá. Đây. Rồi. Ai. Ai. Lọc. Chín rồi. Sao không chín này? Ai da. Ngon đấy. Thơm lắm. Nóng quá. Ui. Ngon. Ngon đấy.
tí một không tiếp. Đấy. Không chỉ lại nhá. 10.000. Cái này thường. Nói mấy nghìn con tối nay con nấu cơm cái gì nè. Mua về làm tí nó uống tối nay mà ăn cơm nữa. Lấy nghệ hay là lấy ấy? Có hai loại đấy. Có nghệ lấy cái gốc. Gốc. Đây lấy gốc không? Ừ. Lấy gốc hay lấy gốc? Hai cái gì mà có thế? Làm bằng nứa thì thôi anh. Hết mày đẻ nó phải kín ý. Hay lắm. Hết xiên ý. Nhiều có bớt không anh? Sao nó đỏ đỏ đấy? Gốc mà. Bánh nước à? Nhưng mà bếp nướng hay là nóng đấy? Bếp nướng. Không ơi nóng lắm. Giờ nóng đây hả? Bếp cho anh bếp nướng. Gốc bình thường thôi. Anh bếp nhà hay là bếp nướng? Làm bếp nướng. Không phải là gì nữa. Vô đây. Còn làm bằng u liu. Cái này là ngon mà lúc nãy ăn rồi. Bóc ra rồi không được cầm. Móc rồi bóc. Nó già đấy, 5 tiếng đấy. 11 giờ đến giờ nên không cái này là mà ngon mấy rồi. Cái này cái to nó mới ngon kìa. Cái đài nó mới ngon. Cái to Cái này nó không không chắc mấy. cái dài nó ăn chặt. Đấy. Cái là cây anh bóc được một cái nữa. Rất là ngon rồi nhưng mà cái này là Cho em xem. Thì mà cái cơm long thấy về bát nè.
mới được có chịu cân. Sao không lấy gấp đi. Nghe cái Chấp ai xí rất ngon. Nhưng mà ngon lắm, rất làm Không phải đâu. hấp luôn đó. Đây. Hai cái. Mẹ lấy 2 cái rồi. Ở đây em. Anh chỉ lấy đấy rồi. Ở đây em. 10.000. Thưởng nhá. Có ai cầm nhau ngon vậy mà. Bóc không ngon thì lấy cái dạo. Anh đi trả lại. Đâu lấy cái to đi. Cái to đi. To ngon mà lúc nay bóc một cái to nhất nên ăn nó dài nó mới ngon. Mày để mày hẳn luôn. Mày để chạy. Nói cho mình. Các bà không lấy tiền đâu nhé. Bà cứ ăn thử xem lần sau đấy. Bà không lấy tiền đâu. Bánh mì cốt. Mình là hàng xóm ở đây mình. Chiến ở dưới đó mà quay cây ấu hả Chiến hả? Tình mà. Tình này á. Tự giật lấy giờ hỏi cháu trong cái đường mù. Từ nãy giờ nó cũng cúi đầu vào điện thoại nó có nhìn đâu. Bằng đuổi 10.000 nữa. Cháu đang làm thì bà giật lấy bây giờ hỏi có phải không nhờ. Cái này lấy cái này là cái mày nghe nó cái gì không phải chở này quả ớt đây quả ớt bằng nó có 2 loại nha ngon lắm. Cái này ngon rồi. Cảm ơn nhé. Cái này mai có thiêu không nhỉ? Không thiêu đâu, càng nguội nó còn ngày mai được. Ngon đấy, dẻo ngày mai. Tại vì tối chủ nhật. Bây giờ nào học vừa mới bốc ra rồi. Mấy tiền đấy? 10.000. Có 2 loại nhé. Loại này là gấp nó ngon đấy, gấp nó dẻo. Nó nhẹ. Nó nhẹ đây. Rắc với nghệ phải không? Có 2 loại. Em lấy nghệ thôi.
gam này mày gì nữa. Đấy ngồi đấy. Không cái nào cũng được. Cơm lam hấp. Con dâu à? Em ơi, bác của con. Con cũng biết là Con rất ngon. Ê, ngon đây. Không mình nhìn. Lấy đi anh cầm lấy đi. Bây giờ nó bận hơn nhiều nên là lâu không cái phải rồi. Con mua con làm chắc đi nhé. Ai bây giờ Louis? 10.000. Làm nhiều quá. Con làm tao 2 cây. Con làm hấp thôi. Hấp lâu lắm. Con làm. Ăn không? Hả? Con làm. Con xuống con. Đi về đi. Vợ cháu á. Có thì giờ thì mới có cơm làm ăn này. Đi mua đi. Mua đi. Con ơi lấy cơm làm. Con ơi lấy cơm làm. Này.
này để ăn. Thôi chín đầu hả? Ngô có dầu nữa đó. mặt đá của mưa vào một bát những nhà tôi